sông nước Cà Mau đoàn dọn. Càng đổ dần về hướng mũi Cà Mau thì sông ngòi kênh rạch càng bộ răng chi chít như mạng nhện. Trên thì trời xanh, dưới thì nước xanh, xung quanh mình cũng chỉ toàn sắc xanh cây lá, tiếng rì rào bất tận của những khu rừng xanh bốn mùa cùng tiếng sóng rì rào từ biển Đông và vịnh Thái Lan ngày đêm không ngớt vọng về trong hơi gió muối. Thứ âm thanh đơn điệu chỉ nhiên ấy ru ngủ thính giác càng làm mòn mỏi và đuối dần đi tác dụng phân biệt của thị giác con người trước cái quang cảnh chỉ lặng lẽ một màu xanh đơn điệu. Từ khi qua Trà Là, Cái Keo rồi bỏ con sông Bảy Háp xuôi thuyền trôi theo dòng thì tôi bắt đầu có cái cảm giác trên đây. Ở đây người ta gọi tên đất, tên sông không phải bằng những danh từ mỹ lệ mà cứ theo đặc điểm riêng biệt của nó mà gọi thành tên. Chẳng hạn như gọi rạch mái dầm vì hai bên bờ rạch mọc toàn những cây mái dầm cọng tròn xốp nhẹ, trên chỉ xòe ra độc một cái lá xanh hình chiếc vơi chèo nhỏ gọi là kênh bọ mắt. Vì ở đó tụ tập không biết cơ man nào là bọ mắt, đen như hạt vừng. Chúng cứ bay theo thuyền từng bầy như những đám mây nhỏ. Ta bị nó đốt vào da thịt chỗ nào là chỗ đó ngứa ngáy, nổi mẩn đỏ, tấy lên. Gọi kênh ba khía, vì ở đó hai bên bờ tập trung toàn những con ba khía. Chúng bám đặc sệt quanh các gốc cây. Ba khía là một loại còng biệt lai cua, cảm sắc tím đỏ, là mắm xé ra trộn tỏi ớt, ăn rất ngon. Còn như xã Năm Căn thì nghe nói ngày xưa trên bờ sông chỉ độc có một cái lán năm gian của những người tới đốn củi hầm than dựng nên, cũng như Cà Mau là nói trại đi theo chữ tức Khơ Mâu, tiếng Miên nghĩa là nước đen. Thuyền chúng tôi chèo thoát qua kênh bỏ mắt đổ ra con sông Cửa Lớn xuôi về Năm Căn. Dòng sông Năm Căn mênh mông, nước ầm ầm đổ ra biển ngày đêm như thác. Cá nước bơi hàng đàn đen chuỗi nhô lên hụt xuống như người bơi ếch giữa những đầu sóng trắng. Thuyền xuôi giữa dòng con sông rộng hơn ngàn thước, trong hai bên bờ rừng đước dựng lên cao ngất như hai dãy trường hạnh vô tận. Cây đước mọc dài theo bãi, theo từng lứa trái rụng, ngọn bằng tăm tắp, lớp này chồng lên lớp kia ôm lấy dòng sông, đắp từng bậc màu xanh lá mạ, màu xanh rêu, màu xanh chai lọ, lòa nhòa ẩn hiện trong sương mù và khói sóng ban mai. Chợ Năm Căn nằm sát bên bờ sông, ồn ào, đông vui, tấp nập. Vẫn là cái quang cảnh quen thuộc của một xóm chợ vùng rừng cận biển thuộc tỉnh Bạc Liêu, với những túp lều lá thô sơ kiểu cổ xưa, nằm bên cạnh những ngôi nhà gạch văn minh hai tầng, những đống gỗ cao như núi chất dựa bờ, những cột đáy, thuyền chài, thuyền lưới, thuyền buôn, dập dềnh trên sóng. Nhưng Năm Căn còn có cái bề thế của một trấn anh chị rừng xanh, đứng kiêu hãnh phô phang sự chủ phú của nó trên vùng đất cuối cùng của Tổ quốc. Những bến vận hà nhộn nhịp dọc dài theo sông, những lò than hầm gỗ đước, sản xuất loại than củi nổi tiếng nhất của miền Nam, những ngôi nhà bè ban đêm dưới ánh đèn măng sông chiếu rực trên mặt nước như những khu phố nổi. Và nơi đây, người ta có thể cập thuyền lại, bước sang gọi một món xào, món nấu Trung Quốc, hoặc một đĩa thịt rừng nướng ướp kiểu địa phương kèm theo vài cốc rượu. Ngoài ra còn có thể mua từ cây kim, cuộn chỉ, những vật dụng cần thiết, một bộ quần áo may sẵn hay một món nữ trang đắt giá chẳng hạn, mà không cần phải bước ra khỏi thuyền. Những người con gái Hoa Kiều bán hàng sờ lời, những người trả châu Giang bán vải, những bà cụ già người Miên bán rượu với đủ các giọng nói líu lo, đủ kiểu ăn vận sặc sỡ, đã điểm tô cho Năm Căn một màu sắc độc đáo hơn tất cả các xóm chợ vùng rừng Cà Mau.